Nếu mà đi xe máy điện thì sẽ được như này, nó sẽ đỡ ồn ào hơn. Đó. Tuy nhiên là rất là nhiều những bạn nữ đang thuê những người chụp hình để có thể chụp hình với một cái biểu tượng. Thành phố này thì không cách quá là xa Việt Nam đâu. Từ thành phố Móng Cái của Quảng Ninh đi đến đây thì cũng chỉ có khoảng 200 km thôi mọi người ạ. Bây giờ qua đây thấy hai bạn nữ đang đứng thì Linh mới hiểu là cách sử dụng của cái máy này. Cái này thì Linh không biết là cái gì rồi, nhưng mà cái này là cái thuê sạc. Chúng ta quét mã, sau đó thì những cái cục sạc nó sẽ ngay phía trước đây thôi. Mọi người sẽ thấy là một cái cửa hàng Huawei. Đây là cái chiếc máy gập của Huawei. Đó, chiếc tuột xảo. Đây chính là cái cách mà người ta sẽ xếp xe lên, sau đó thì đem đi sạc và sau đó thì lại trả về chỗ cũ chẳng hạn. Đấy, xe công cộng nó nhiều như thế cơ mà. Thưa quý vị, là Linh đã bị lạc đường thật rồi. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng quý vị khán giả đến với kênh của Vương Linh Vlog. Hiện tại thì Linh đang có mặt tại thành phố Nam Ninh, thủ phủ của tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc. Và ngay bây giờ đây thì Linh sẽ đưa quý vị khán giả, chúng ta sẽ di chuyển trên những con đường của thành phố Nam Ninh để đến với hai trong những cái địa điểm nổi tiếng, nổi bật tại thủ phủ của tỉnh Quảng Tây này, để xem là đời sống về đêm của những người dân Nam Ninh cũng như là của cái thành phố Nam Ninh này thì có điều gì đặc biệt hay không, có phải chăng đây là một cái thành phố không ngủ hay không. Đó, và bây giờ chúng ta sẽ cùng lấy một chiếc xe và di chuyển nhé. Như quý vị khán giả có thể thấy là đây, ngay bên tay trái này của Linh đây thì có rất là nhiều những chiếc xe công cộng cho thuê. Và ở ngay đằng sau lưng Linh đây thì cũng có rất là nhiều những cái bạn trẻ, họ đang đứng tại đó để chụp hình với một cái biểu tượng của Nam Ninh, một cái biểu tượng rất là nổi bật. Nhưng mà lát nữa khi mà đến gần hơn thì Linh mới quay chi tiết rõ ràng hơn được. Và đây là con đường về đêm của họ đây. Đó, ngay sau lưng Linh đây thôi là đúng là một cái con đường giao thông luôn. Vâng, và bây giờ chúng ta đã có thể nhìn rõ ràng hơn đúng không ạ? Đây, như bên này thì quý vị khán giả có thể thấy là có rất là nhiều những bạn nữ đang thuê những người chụp hình để có thể chụp hình với một cái biểu tượng có chữ Nam Ninh ở phía xa xa ngoài kia kìa. Đó, dòng chữ, hai chữ đỏ đỏ kia kìa. Đó, đây là một trong những cái hình ảnh mà được rất là nhiều những bạn trẻ người ta thích thú khi mà đến với Nam Ninh. Họ đứng từ xa, đứng từ tận đây cơ để lấy cái background là ở đằng sau. Và ngay chỗ này đây là một cái lối, có nghĩa là một cái đường đi để chúng ta có thể xuống với hệ thống ga tàu điện ngầm của thành phố này. Thành phố này thì không cách quá là xa Việt Nam đâu. Từ thành phố Móng Cái của Quảng Ninh đi đến đây thì cũng chỉ có khoảng 200 km thôi mọi người ạ. Và cái việc di chuyển thì nó rất là nhanh. Từ cửa khẩu Móng Cái chúng ta sang bên cửa khẩu Đông Hưng, sau đó thì từ cửa khẩu Đông Hưng chúng ta đi tàu cao tốc thì chỉ mất có khoảng 72 phút, đúng 72 phút luôn. Và Linh muốn bước ra đây để cho quý vị khán giả thấy được rằng là cái lượng xe máy ở đây, xe máy điện ở đây nó nhiều đến cỡ như thế nào. Đó, và người ta còn phải để xuống cả cái mặt đường luôn rồi này. Đó, đấy, nhiều chưa? Toàn là xe máy điện thôi. Thì tập vừa rồi thì Linh cũng đã quay một cái nội dung liên quan đến xe máy điện của thành phố này rồi. Tuy nhiên là bây giờ buổi tối thì muốn quay thêm một vài những hình ảnh khác nữa để cho quý vị khán giả có thể thấy rõ hơn, nhiều hơn. Và kia là một cái đường gọi là đường cầu trên cao ấy, để những người dân họ có thể là sang lên đó và sau đó thì qua bên đường đó một cách an toàn hơn. Đấy, và bây giờ thì có lẽ là chúng ta sẽ đầu tiên thì chúng ta sẽ di chuyển đến gọi là con phố Tam Ngõ Nhị Hẻm. Thì nó rất là gần đây thôi. Cái việc Linh lấy xe ở đây và đi đến kia thì nó cực kỳ là gần. Bởi vì là cái phố Tam Ngõ Nhị Hẻm này thì trước đây Linh đã từng đến đó rồi, cho nên là mình nhìn cái là mình nhớ luôn rồi. Bây giờ thưa quý vị, bây giờ thì chúng ta sẽ di chuyển trên đường. Hiện tại đã là khoảng 9 giờ rưỡi buổi tối giờ Trung Quốc rồi. Thì có nghĩa là 8 giờ rưỡi buổi tối giờ Việt Nam. Tuy nhiên là cái lượng người, những cái phương tiện đi lại ở trên những cái con đường này thì Linh thấy còn rất là đông luôn. Đó, nhìn cái xe công cộng người ta kìa, nó phát triển như thế này cơ mọi người ạ. Cho nên là cái việc di chuyển ở những cái thành phố của Trung Quốc ấy, thực sự là rất là tiện lợi.
Chỉ riêng ở cái chỗ này thôi thì chúng ta đã thấy được tận phải khoảng là 5 hãng xe máy điện, 5 hãng xe máy điện khác nhau rồi cho thuê những chiếc xe như vậy. Bây giờ thì Linh cần phải quay đầu để đến với con phố Tam Ngõ Nhị ở phía đằng sau lưng. Quay đầu thì lại phải lên tận trên kia. Lẽ ra lúc nãy mình đi theo cái chiếc cầu trên cao thì mình sang bên kia đường luôn, sau đó thì nếu cần thì lấy xe bên kia luôn thì nó tiện hơn. Tuy nhiên là đã lỡ lấy xe này rồi thì thôi chúng ta sẽ lại đi tiếp vậy. Đây cũng là một trong những cái tuyến đường chính của thành phố này, vậy nên là cái lượng người đi lại thì nó đông thì cũng đúng thôi. Đó, những cái tòa nhà, có lẽ đây là những cái tòa nhà trung tâm mà mình không biết tên cho nên là cũng không biết là gọi nó như thế nào nữa. Nhìn cái lượng xe kìa. Đổ gọi là để hết ra ngoài đường luôn. Đấy. Không có người trông đâu mọi người ạ. Ở đây là không có người trông xe đâu. Xe để thì cũng không mất đâu. Tóm lại là người ta cứ tiện ở đâu thì người ta cứ để đó luôn đấy. Và cũng rất ít khi phạt những cái chiếc xe máy điện. Ô tô thì người ta có thể phạt dễ dàng, là thấy là bị cảnh sát giao thông phạt đấy. Nhưng mà riêng những phương tiện xe hai bánh như này thì hiếm khi nào mà thấy là kiểu như là bị phạt lắm. Thỉnh thoảng khi mà đi trên đường ấy thì đôi khi chúng ta cũng sẽ gặp một vài những cái người cảnh sát giao thông của họ ấy. Họ đứng để mà gọi là để bắt xe đấy, để bắt xe đấy. Tuy nhiên là cái số lượng mà mình gặp những cái lần như vậy thì nó rất là ít. Linh đi vào trong này thì có vẻ là đã sai làn rồi đây. Mình đang đi vào làn ô tô rồi. Đáng lẽ là mình phải đi ở cái làn bên trong này thì nó mới đúng này. Đấy. Và ngay phía trước đây thôi, quý vị khán giả có thể thấy là một cái hình ảnh. Đó, một cái hình ảnh nó gọi là một cái biểu tượng của cái khu vực trung tâm thành phố này. Và ngay đây thôi là gọi là con đường có tên là Tam Ngõ Nhị Hẻm. Con phố thì đúng hơn, con phố Tam Ngõ Nhị Hẻm. Đấy, nhìn cái lượng xe nó nhiều như thế mọi người ạ. Ở Nam Ninh này thì được coi là thủ phủ xe điện của Trung Quốc mà, cho nên là cái việc bắt gặp ở trên đường, cái việc là những hàng dài, hàng đoàn xe máy hay là những cái bãi đỗ xe chật kín thì nó là điều rất là dễ để gặp. Cái chỗ này đông quá và cảm giác như là mình đã bị tắc đường rồi. Bây giờ mình phải tìm một chỗ để mình có thể để cái chiếc xe này. Sau đó thì mình đi bộ thì nó thuận lợi hơn. Cũng không phải tắc đâu mọi người. Tắc là tắc kiểu như là ô tô này kia thôi. Cũng không phải tắc đâu. Đây là người ta đến để gọi là dừng xe ở đây. Họ dừng ở cái đoạn này để mà họ chờ đón người thân chẳng hạn, hay là những cái chiếc taxi để đón khách đây này. Đó. Và đây chính là con phố Tam Ngõ Nhị Hẻm, một con đường rất là nổi tiếng tại Nam Ninh, cũng như là nổi tiếng với du khách của Việt Nam mọi người ạ. Thì thường những cái đoàn khách du lịch sẽ được đưa đến đây khi mà đi tour Nam Ninh 3 ngày 2 đêm. Cái tập vừa rồi thì Linh quay về xe điện ấy, thì Linh cũng đã quay qua ở cái khu vực gọi là con đường này rồi. Nhưng mà bây giờ thì Linh muốn để xe và sau đó thì mình sẽ đi vào trong để có thể là quay một vài những hình ảnh về con phố đó, chia sẻ đến quý vị khán giả cùng xem, để biết đâu rằng là có quý vị khán giả nào đang có nhu cầu về du lịch ở Nam Ninh chẳng hạn thì có thể xem trước những hình ảnh của con phố này. Ở Nam Ninh này thì dễ bắt gặp người Việt lắm mọi người ạ. Thứ nhất là khách du lịch, thứ hai là những bạn trẻ họ đang du học, đang sinh sống tại đây thì cũng rất là nhiều, cho nên là việc
Đôi khi chúng ta ra đường và thỉnh thoảng nghe thấy những người nói tiếng Việt là điều bình thường thôi, không có gì gọi là quá là ấn tượng, quá là đặc biệt. Và kia cũng là một biểu tượng rất là nổi bật, nổi tiếng của thành phố Nam Ninh này. Đấy, đó. Đẹp quá, buổi tối trông đẹp ghê. Ủa, đông chưa mọi người không? Cái chiếc xe công cộng này thì Linh cần phải đi thêm một đoạn nữa thì mình mới có thể để xe được, chứ không phải là đi xe công cộng này và để đâu cũng được đâu. Nhiều người thì người ta sẵn sàng là gọi là tiện ở đâu thì người ta để đó thôi. Tuy nhiên là nếu mà chính xác ra thì nó cũng sẽ có những cái bãi đỗ của nó. Và việc tìm những cái bãi đỗ hay là những cái nơi để chúng ta lấy xe thì nó cũng không phải là điều quá là khó khăn đâu. Hôm nay là tối thứ 6. Tối thứ 6. Vậy nên là mình thấy là người cũng đông. Tối mai và thứ 7 thì có lẽ còn đông hơn rất là nhiều nữa. Giờ Linh sẽ đi lên trên này để Linh có thể để cái chiếc xe máy điện này trước đã. Đấy, trên này thì chúng ta có thể để xe ở cái gọi là cái ứng dụng của cái phần mềm đặt xe này thì nó đã có định vị rồi. Mình sẽ biết được rằng là ở đâu có thể để xe, ở đâu lấy xe là mình đều có thể nhìn ở trong app. Thưa quý vị, bây giờ thì Linh đang bước vào cái con đường thuộc khu phố Tam Ngõ Nhị này rồi. Và đã bước đến một cái gọi là quảng trường nho nhỏ ở đây. Ở đây thì tập hợp rất là nhiều những người đang xem một vài bạn. Có cái bạn này thì bạn ấy đang hát. Đó. Hát ở đây thì là họ sẽ livestream và kiểu như là livestream trực tiếp này để mà có thể là nhận quà, để có thể là nhận quà ở trên mạng ấy, giống như kiểu người ta livestream ở trên抖音, TikTok ở bên Việt Nam mình ấy. Đó. Đấy. Thì có lẽ là bạn này hát cũng hay cho nên là Linh thấy là cũng khá nhiều người đứng xem bạn ấy hát cũng như là chụp hình. Đấy, ở đây thì là một cái quảng trường nho nhỏ và cái phần cổng chính của cái con phố Tam Ngõ Nhị này thì là ở hướng trên kia cơ. Có nghĩa là chúng ta sẽ bước khoảng tầm 150 m nữa thì sẽ đến cái cổng chính ở hướng trên kia. Còn đây là những cái gọi là những cái ngõ ngách ấy, để chúng ta có thể đi ra đi vào ấy. Thì ở đây có rất là nhiều những hẻm nhỏ như vậy. Và ngay phía trước đây thôi mọi người sẽ thấy là một cái cửa hàng Huawei, một cái cửa hàng Huawei. Và trong này thì sẽ bán những cái mặt hàng liên quan đến điện thoại này, hay là tóm lại những cái đồ công nghệ của Huawei, còn bán cả ô tô các mọi người ạ. Và ngay đây thôi, nó là một cái cửa hàng Starbucks này, đó, Starbucks Coffee. Đấy, thì cửa hàng này hay là cửa hàng Huawei thì Linh cũng đã đều từng vào trong đó rồi. Đó, tuy nhiên là Linh cũng đã vào từ năm trước rồi, cho nên là bây giờ có lẽ là mình sẽ đi vào trong một chút nhỉ, để cho quý vị khán giả xem là liệu có sản phẩm gì mới nó hay ho không. Bên này thì là KFC này. Đấy. Ở đây gọi là Tam Ngõ Nhị bởi vì là nó sẽ có 3 ngõ lớn và 2 cái hẻm nhỏ. 2 cái hẻm nhỏ đấy là những cái con đường cổ từ thời ngày xưa ấy, kiểu thế, hình như là từ thời nhà Minh, nhà Thanh gì đó. Có lẽ là mình vào đây trước đi. Mình cũng khá là tò mò xem là không biết là ở trong này thì có những sản phẩm như nào đây. Một bên là điện thoại này. Đấy. Đây là những cái chiếc điện thoại Nova. Còn bên này là đồng hồ này, của Huawei mọi người nhé, của Huawei. Rất là nhiều người dân người ta đi đến cái khu phố này và người ta vào trải nghiệm sử dụng thử những cái sản phẩm này đông lắm. Đây là máy tính bảng này, máy tính bảng. Lượng người xem thì nhiều nhưng mà chắc người mua thì cũng ít thôi. Lúc nào thì cũng như vậy thôi. Đây là cái con Cura 80 này, hình như là con này là cái con mới nhất. Con mới nhất tại của Huawei tại thời điểm này đúng không nhỉ? Linh cũng không rõ lắm bởi vì là mình cũng không sử dụng cái sản phẩm nào của Huawei cho nên là mình cũng không rõ lắm đâu. Ví dụ như là con này này, Cura 80 Ultra là cộng vào là bao nhiêu tệ đây?
gọi là 10.999 tệ là cái bản cao nhất, coi như là 11.000 tệ đi. 11.000 tệ, 11.000 mà nhân với khoảng tỷ giá hôm nay, 11.000 tệ mà nhân với tỷ giá hôm nay, để Linh thử nhân thử xem nào. 11.000 nhân với khoảng 3.700 đi, là 40 triệu, hơn 40 triệu mọi người ạ. Đó, hơn 40 triệu cho cái chiếc điện thoại Huawei Pura 80 Ultra bản cao nhất này. Đấy. Và hình như theo Linh nhớ không nhầm thì đây chính là cái bản cao nhất mà của Huawei đến cái thời điểm hiện tại. Ngoài ra thì chúng ta sẽ thấy cả những chiếc laptop này. Đó, những chiếc màn hình laptop chẳng hạn. Đây Linh mới thấy chiếc Mate 70RS này này. Thì cái con máy này là 13.000 tệ cơ. 13.000 tệ thì còn đắt hơn cả cái máy lúc nãy nữa. Mọi người nhân với cái tỷ giá là khoảng 3.700 ở cái thời điểm hiện tại nhé. Và ở bên này đi thì chúng ta sẽ thấy những cái chiếc máy gập. Đây, con này cơ. Con này mới là đắt nhất, 15.000 tệ, 14.999, có nghĩa là 15.000 tệ. Đây là cái chiếc máy gập của Huawei. Đó. Máy gập này thì Linh thấy là có Samsung, họ cũng gần đây họ cũng mới ra mắt một con máy gập ấy, và có cái giá bán thì như Linh nhớ không nhầm là 70 triệu. Đó, 70 triệu tương đương với khoảng 70 triệu. Còn đây là 15.000 tệ xem nào. 15.000 tệ mà nhân với khoảng là 3.700 thì là cũng là 55 triệu 500 nghìn. Đó, 55 triệu 500 nghìn cho con máy này đây mọi người ơi. Mua tại cửa hàng này đấy, mua tại Trung Quốc luôn đấy. Đó. Và bây giờ thì chúng ta sẽ sang xem thử ô tô đi. Xem ô tô đi. Máy gập hay là kể cả những cái máy gập nó kiểu liên quan đến những cái phong cách khác ấy, trông nó đẹp mắt lắm mọi người ạ. Đẹp lắm. Ví dụ là những cái chiếc máy này này, Pura X này này. Đấy, nó sẽ phù hợp với phụ nữ hơn. Đấy, người ta còn thiết kế cả những cái kiểu như là những cái túi như này, những cái kiểu như là cái vỏ thôi nhưng mà trông nó rất là ấn tượng đúng không? Đấy. Chúng ta sẽ xem xe, xem thử một chiếc xe Huawei. Đẹp quá, nhìn như siêu xe luôn mọi người. Luxit S7 này, đẹp quá, không biết là bao tiền nữa, không biết là người ta để giá ở đâu. Bây giờ thì những người dân ấy, họ cũng đang vào ngồi để trải nghiệm thử. Hay là đây là M7. Còn bên trên này là gì? M5. Đây là một chiếc M5, M7. Trông đẹp lắm, trông cứ như là Porsche luôn. Trông đúng kiểu Porsche luôn. Xoay cơ. Chiếc cơ tuột xảo à? 23万到31万。23。这个25。这个25。23. Đây, cái này là 23.000 tệ. 23.000 tệ. Đó. Là 23 vạn đấy mọi người. 23 vạn mà nhân với khoảng 3.700 nhá. 23 vạn nhân với khoảng 3.700 là khoảng 850 triệu. 850 triệu. Thì cái này là 25.000 tệ, có nghĩa là hơn 2.000 tệ nữa. Thì cái thì khoảng 860 triệu. Trời ơi. Đó. Quá là đẹp luôn. Luxpeed. Đây, 23.000 tệ, 850 triệu. Đó. Kia 23.000 tệ là cũng như vậy. Kia là cái con xe tím tím ngoài kia là 25.000 tệ. Đẹp lắm, và mọi người còn đang vào trong để ngồi để trải nghiệm thử này. Mình sẽ quay ở bên trong cho quý vị khán giả xem. Con xe này là 23.000. 23.000. Đó. Đẹp lắm. Ở trong nó rất là đẹp luôn đấy. Đó. Nhìn này, cái chỗ ngồi rất là rộng rãi và cái màn hình cũng rất là rộng, có tận một cái màn hình lái ở bên phía trên kia và một cái màn hình ở ngay giữa này. Ôi đẹp quá. Lát nữa khi mà không có ai thì có lẽ là mình cũng sẽ muốn vào ngồi thử xem. Đẹp, nói chung là đẹp. Đây, ví dụ như cái xe này đây. Đẹp nhờ. Ngoài xe ngoài kia đang không có ai ngồi, để Linh thử vào xem nhé.
Đây, đẹp chưa? Đấy, đây là một cái khoang lái này, ngồi nó rất là rộng rãi đúng không? Và có hai cái màn hình, một cái màn hình to kia và một cái màn hình lái ở đây nữa. Đấy, nó rất là công nghệ luôn đấy. Và ở đây thì sẽ có hai cái chỗ để nước này. Và cái đây là vô lăng cầm lái các thứ này, ôi đẹp quá. Đây là xe 5 chỗ. Đẹp, nói chung là rất là đẹp luôn. Đó, mặc dù là xem xe thì cũng rất là hay, nhưng mà bây giờ Linh sẽ lại đi ra ngoài và quay thêm những ngóc ngách khác để chia sẻ hình ảnh đến quý vị khán giả. Ở trước mặt đây thì quý vị khán giả có thể thấy là cái này thì Linh không biết là cái gì rồi, nhưng mà cái này là cái thuê sạc. Chúng ta quét mã, sau đó thì những cái cục sạc nó sẽ trôi ra ngoài và chúng ta cầm sạc đi để sạc thôi. Đó. Còn ở trên này thì chúng ta sẽ thấy một cái gọi là trên này thì sẽ có gọi là nhà vệ sinh công cộng, cũng như là đây là những cái tủ để đồ của du khách khi mà đến đây thì mọi người cũng có thể là quét mã, sau đó thì là để hành lý chẳng hạn thôi. Đó, mình sẽ không đi theo hướng này đâu. Rất là sạch sẽ bởi vì là liên tục có người quét rác mọi người ạ, ở rất là nhiều nơi. Đó, ở đây thì nó có nhiều cái ngóc ngách, những cái hẻm như này ấy, cho nên là cái việc là mình chọn đi cái hướng nào thôi thì nó cũng là một cái vấn đề đau đầu rồi. Tuy nhiên thì Linh thấy rằng là nó sẽ tập trung chủ yếu mà liên quan đến là những cái gian hàng đồ ăn, đồ uống chẳng hạn. Nó là kiểu phố đêm, là chợ đêm mà. Và cái cổng chính thì nó ở trên kia, cái con đường chính là ở trên kia. Đây là những cái bạn thuê những trang phục để chụp hình này. Ở đây lại có một cái bạn nữ khác đang hát. Tiếp tục bước xuống cái con đường hướng dưới này mọi người nhé. Không nghĩ rằng là đã gần 10 giờ rồi mà lượng người ở con phố này nó vẫn còn đông đến như vậy. Có thể coi đây là cái thành phố không ngủ thì cũng đúng thôi. Có lẽ là cái hoạt động này sẽ diễn ra đến khoảng tầm 1-2 giờ đêm cũng nên. Ôi mọi người ơi, đây trời ơi, nó đông vui nhộn nhịp như thế này luôn. Nhìn chung ấy thì nó sẽ có rất là nhiều những mặt hàng khác nhau, và giá thành ấy thì Linh thấy là nó cũng không quá là đắt đâu. Ví dụ như là đây là một cái cửa hàng quần áo này, để cho quý vị khán giả xem kỹ hơn. Ví dụ như là đây là 99 tệ 2 cái, 99 tệ 2 cái. Đó. Trong kia thì có những cái ví dụ váy vóc chẳng hạn thì là 79 tệ này, hay là 69 tệ một cái chẳng hạn. Thì tóm lại là Linh thấy nó cũng không quá đắt đâu. 99 thì coi như là 50 tệ một cái đi. 50 tệ một cái thì với cái tỷ giá hiện tại thì nó khoảng tầm 180, 190 gì đó. Đây là quần áo. Ngoài ra thì để mà đi hết cái con đường này thì nó còn rất là nhiều những cái cửa hàng khác liên quan đến thứ nhất là thời trang, đến ẩm thực, hay là đến ví dụ như là những cái đồ liên quan đến lưu niệm chẳng hạn. Thì tóm lại là còn rất là nhiều những cái ngóc ngách khác để chúng ta có thể khám phá, tìm hiểu. Thật vui. Đây Linh thấy mấy bạn nữ người ta chơi cái ném qua cái gọi là qua cái lỗ đó. Tuy nhiên là rất là khó luôn. Lâu lâu mới thấy một người có thể ném vào trong được. Đây chính là cái cổng chính của con phố Tam Ngõ Nhị Hẻm mọi người nhé. Đó, đây chính là cổng chính đấy.
Và khu này thì cũng có thể coi là khu trung tâm của thành phố Nam Ninh rồi. Đấy, nếu mà quý vị khán giả có nhu cầu đến với Nam Ninh này du lịch chẳng hạn thì quý vị khán giả có thể nhắn tin cho Linh. Cái con đường này nó còn rất là nhiều những cái ngóc ngách, những cái ngõ hẻm khác nhau nữa. Tuy nhiên là tập hôm nay thì Linh không chủ đích là quay về cái này, bởi vì là riêng cái con phố này thì trước đây Linh cũng đã từng quay một tập vào cái thời điểm là năm trước rồi, nên là mình cũng không muốn là quay lại làm gì nữa, chỉ là giới thiệu thêm những hình ảnh để cho những vị khán giả ai mới xem kênh của Linh thì biết thêm một trong những cái địa điểm tại thành phố Nam Ninh này thôi. Bây giờ thì Linh sẽ lại đi ra ngoài và di chuyển trên đường để đến với một con phố khác gọi là Nam Ninh Chi Dạng. Đó cũng là một cái địa điểm rất là nổi tiếng của thành phố này. Tuy nhiên là bây giờ cũng khá là muộn rồi, thì không biết là sang đến đấy thì còn đông vui nhộn nhịp gì không, hay là đã vắng vẻ rồi. Ra đây thì Linh thấy có cái máy này, hóa ra là cái máy chụp hình. Mình thì mình không biết. Hiểu. Có nghĩa là các bạn ấy sẽ đứng ở đây chụp hình và nó sẽ in ra một cái tờ giống như kiểu là mình được lên tạp chí, một cái tờ báo nào đó. Đấy, giống như là cái hình ở bên cạnh này này. Đấy, bình thường mình qua mình nhìn thấy nhưng mà mình không hiểu là nó để làm gì. Mình không hiểu là chụp ảnh với cái này là chụp như thế nào. Nhưng mà đây, bây giờ qua đây thấy hai bạn nữ đang đứng thì Linh mới hiểu là cách sử dụng của cái máy này. Cũng hay, đây là một trong những cái gọi là một trong những cái mô hình kinh doanh. Một trong những cái mô hình kinh doanh. Đó, buổi tối ở cái khu vực này thì nó như này đây. Cái tập vừa rồi thì Linh quay về xe điện ấy, thì Linh cũng đã đứng ở đây và Linh quay một vài những hình ảnh ở đây cho quý vị khán giả xem rồi. Bây giờ thì mình lấy xe, nhưng mà lấy xe ở cái góc phố này thì nó hơi khó. Một là chúng ta sẽ phải sang bên kia đường. Thì ở đây có hầm đường bộ mà, chính là cái hầm này luôn này. Chính là dưới cái hầm này luôn này. Đây, hầm đường bộ đây. Để chúng ta sang kia đường. Hai là chúng ta sẽ đi bộ lên cái hướng lúc nãy Linh để xe. Đây là những cái chiếc xe cá nhân cho nên là người ta cứ tiện đâu thì người ta vứt đấy thôi. Còn mình là xe công cộng. Khi mà mình để không đúng chỗ ấy, thì cái xe nó sẽ thứ nhất là trên app, trên ứng dụng ấy, nó không cho khóa. Thứ hai là đúng rồi, nó chỉ là đơn giản là nó không cho khóa thôi. Và nó bắt mình phải đi đến một cái nơi khác để mình đỗ xe. Vâng, thưa quý vị, Linh vừa sang bên đường và ở đây thì không thiếu xe để chúng ta có thể lấy. Đó, nhiều lắm mọi người ơi. Nó phải cả mấy trăm chiếc cũng nên. Thực sự là rất là nhiều những chiếc xe công cộng đang được để ở bên ngã tư ở bên này. Và đây là một cái cách mà người ta đem những cái chiếc xe đi sạc điện hoặc là đổi pin gì đó này. Chắc là đi sạc điện thì đúng hơn. Đấy, thì buổi tối thì người ta sẽ đến lấy, hoặc là người ta sẽ chia ra những cái khung giờ rồi. Đó, mình cũng không biết là người ta chia như nào, nhưng mà đây chính là cái cách mà người ta sẽ xếp xe lên, sau đó thì đem đi sạc và sau đó thì lại trả về chỗ cũ chẳng hạn. Đấy, xe công cộng nó nhiều như thế cơ mà. Cho nên là thực sự là ở Trung Quốc này á, nếu mà chúng ta không sử dụng xe cá nhân cũng được luôn. Bởi vì là không đi xe máy điện công cộng thì hoàn toàn có thể đi tàu điện ngầm hay xe buýt chẳng hạn. Nó cũng rất là tiện lợi. Đó, Linh lấy xe rồi và bây giờ thì mình lại đi thôi. Ở Trung Quốc, cụ thể là ở thành phố Nam Ninh này thì cái tỷ lệ sở hữu xe điện đang là cao nhất ở Trung Quốc luôn. Người ta thống kê là cứ trung bình là cứ 1,5 người thì sẽ có một người sở hữu một chiếc xe máy điện. Vừa là thủ phủ xanh cũng như là vừa là cái thủ phủ xe điện của Trung Quốc luôn. Đẹp quá. Đường phố rất đẹp luôn. Đi xe máy điện thì nó cứ im thít như này đấy. Nói chung là ở đây thì người ta, thứ nhất là người ta đã quy hoạch từ lâu ấy, vậy nên là họ có những cái làn đường riêng và xây dựng nó, những cái nơi mới xây thì người ta sẽ có những cái quy hoạch cụ thể bài bản để mà có thể là tập trung vào việc là phát triển xe máy điện. Cho nên là
ở đường phố thì đa phần là chúng ta sẽ thấy xe máy điện rất là nhiều, nhiều hơn cả những cái phương tiện khác cộng lại mà. Đấy. Nếu mà đi xe máy điện thì sẽ được như này, nó sẽ đỡ ồn ào hơn. Đó. Tuy nhiên là nó cũng tùy quốc gia nữa. Ví dụ như là quốc gia của chúng ta thì tóm lại là cái sự quy hoạch ngay từ ban đầu ấy, thì nó đã gần như là có thể nói là nó hơi bị lộn xộn. Cho nên là bây giờ gần như là kể cả học theo Trung Quốc là phát triển xe máy điện, tuy nhiên là giống như kiểu là đang học cái phần ngọn thôi ấy. Đấy. Cũng hy vọng rằng là cái việc thay đổi này thì trong tương lai sẽ thành công thôi, bởi vì là những cái sự thay đổi nào thì ban đầu cũng sẽ vấp phải những cái luồng ý kiến nó trái ngược nhau. Tuy nhiên là Linh cũng thấy rằng là nếu chỉ là ở trong nội thành thôi, có những phương tiện công cộng hay là có những chiếc xe máy điện đi lại thì nó có lẽ là nó cũng đỡ được phần nào cái việc là ô nhiễm tiếng ồn cũng như là giảm phát thải ra môi trường ấy. Đấy. Còn về cái việc là pin của xe điện chẳng hạn thì nó dễ rủi ro liên quan đến những cái vấn đề cháy nổ, thì Linh nghĩ rằng là dần dần thì những cái gọi là những cái chính sách hay là đúng rồi, những cái chính sách mà liên quan đến cái việc là sản xuất xe điện thì những cái nhà sản xuất họ sẽ phải đáp ứng đầy đủ thôi. Có nghĩa là ví dụ như là pin người ta phải đáp ứng cái điều kiện nào thì mới có thể là được sản xuất xe chẳng hạn. Đấy. Thì càng dần thì càng lúc thì công nghệ càng phát triển thì mọi thứ, những cái thứ này thì Linh nghĩ rằng là nó cũng sẽ phát triển theo thôi. Tuy nhiên là để chuyển đổi từ xe xăng sang xe điện, một cái câu chuyện rất là nổi bật, giống như cái video lần trước Linh cũng có nói qua, thì việc chuyển đổi từ xe xăng sang xe điện đối với Việt Nam của chúng ta thì có lẽ là nó cũng khá là nan giải và sẽ còn gặp phải rất là nhiều những cái ý kiến khác nhau nữa, từ giờ cho đến lúc là gọi là quyết định, từ giờ cho đến lúc là gọi là ứng dụng vào thực tế, và kể cả sau đó nữa thì có lẽ là vẫn như vậy thôi. Bây giờ thì Linh đang cố gắng tìm đường di chuyển đến con phố Nam Ninh Chi Dạ, một địa điểm khác nữa cũng rất là nổi bật của thành phố Nam Ninh, một trong những cái địa điểm trong hành trình tour 3 ngày 2 đêm đến với thủ phủ Nam Ninh, thủ phủ của Quảng Tây Trung Quốc. Tuy nhiên là cái việc Linh đi xe như vậy thì Linh không nhìn được bản đồ và mình cũng không rõ là mình đang đi đúng đường nữa chưa. Thưa quý vị, là Linh đã bị lạc đường thật rồi, và Linh đã di chuyển từ cái chỗ con phố Tam Ngõ Nhị Hẻm đó thêm khoảng 40 phút rồi, nhưng mà chưa đi được đến với con phố Nam Ninh Chi Dạ. Và bây giờ thì Linh đang đi vào một cái con hầm, gọi là không biết là nó có dài không, nhưng mà cái phần đường này là phần đường dành cho những cái chiếc xe máy điện như Linh. Bây giờ cũng khá là muộn rồi ấy, cho nên là lượng người đi lại ở trên đường nó cũng rất là ít rồi. Đó, ở sau bên trái này ấy, thì sẽ là những cái làn dành cho ô tô. Còn cái làn này của Linh đang đi là làn của xe hai bánh. Theo như Linh nhìn bản đồ thì cũng sắp đến rồi đấy, cũng sắp đến cái con phố Nam Ninh Chi Dạ rồi. Tuy nhiên là khi mà mình đến vào cái khung giờ này thì có lẽ là cũng chẳng còn gì nữa đâu. Quá là muộn rồi, bây giờ đã là 11 giờ đêm rồi mọi người ạ. Đây, đi ra khỏi hầm rồi đây. Và lúc nãy thì Linh đã phải đi qua một cái cây cầu rất là dài, và ở bên dưới đó là con sông Ung Giang. Con sông đó là con sông chảy giữa thành phố Nam Ninh. Đó, nó là một phần của một nhánh của sông Tây Giang. Đó, sông Tây Giang, Ung Giang, Châu Giang. Bây giờ mà lát nữa đi đến cái địa điểm ở trên bản đồ chỉ mà lại còn không đúng cái con phố Nam Ninh Chi Dạ nữa thì đúng là quá là mất thời gian. Bởi vì bây giờ đã quá là muộn, và sáng sớm ngày mai thì Linh với bạn Vương Khang sẽ lại cùng nhau di chuyển trên một chuyến tàu cao tốc để đến với thành phố Quý Châu rồi. Tuy nhiên là vào 11 giờ đêm mình vẫn còn đang lạc đường ở đây. Bạn Khang thì đã về khách sạn từ khá là sớm rồi. Còn Linh thì đi quay đêm, vậy nên là giờ này còn đang vất vưởng ở ngoài đường. Thỉnh thoảng chúng ta sẽ thấy những chiếc xe như này này. Đó, cũng đều là những chiếc xe công cộng đấy mọi người ạ. Nhưng mà những cái người để xe ở những cái vị trí như này thì tóm lại là họ không ý thức, cho nên là họ để linh tinh đấy. Chứ chả ai mà cho phép để xe như vậy cả.
Có vẻ như là cái con phố Nam Ninh Trị Dạ này thì chúng ta sẽ phải ra đến ngoại, có nghĩa là phần rìa bên ngoài trung tâm của thành phố. Giờ này mà đây là một trong những cái lối để xuống với khu vực tàu điện ngầm này. Linh cần phải dừng xe để có thể là xem bản đồ một chút. Bởi vì nãy ấy, khi mà bắt đầu di chuyển ấy, thì Linh không nhìn bản đồ và Linh lại quay thêm một cái tuyến đường, cho nên là càng đi nó càng bị lạc. Ra ngoài này nó vắng vẻ quá, cho nên là cũng khá là lo lắng đấy. Bởi vì là mình không rõ là mình đi như vậy thì nó có đúng không ấy. Cảm giác là không đúng một chút nào luôn. Không đúng mọi người ạ. Linh cảm giác là không đúng đâu. Không thấy ai đi. Mình sợ rằng là lên trên đấy là phần đường dành cho những chiếc xe ô tô ấy. Cho nên là mình cũng chả dám đi đâu. Mình sẽ lại đi thẳng thôi. Đó, thưa quý vị, trong lúc mà bảo là đi quay trở về thì lại thấy nó ở đây. Nhưng mà đúng là bây giờ đã hết giờ rồi thì phải, cho nên là vắng tanh vắng ngắt rồi. Thôi thì chúng ta sẽ cố gắng đi đến cái cổng vậy để không biết là vào được không. Quay cho quý vị khán giả xem cái cổng Nam Ninh Trị Dạ này một chút. Trời ơi, tìm mãi thì không thấy, mà không tìm thì lại vô tình lại thấy ở nó ở trên đường. Linh đã phải quanh quẩn, nói chung là cũng tầm 1 tiếng rồi đấy mọi người ạ. 1 tiếng để di chuyển ở trên đường. Mặc dù là cái quãng đường nó không quá là xa đâu, nhưng mà tóm lại là do mình lạc đường thôi. Giờ này thì chắc là hết giờ rồi. Bình thường thì nó phải rất là đông vui nhộn nhịp ở ngay chính ở chỗ này cơ. Trước đây Linh đến rồi mà. Đó, đây chính là Nam Ninh Trị Dạ. Cái con phố này thì là nó ở nằm ngoài rìa của trung tâm thành phố. Đây này, bình thường là chúng ta sẽ đi vào đây này. Thực ra là vẫn còn có một vài những cửa hàng người ta vẫn đang bán. Vẫn có người đang vui chơi ở trong đấy mọi người ạ. Mình sẽ đi vào một chút nhé. Ở đây thì chúng ta sẽ đi vào theo cái lối này. Không mất vé đâu, nhưng mà người ta làm theo cái kiểu đi rích rắc như này để tránh cái tình trạng nó bị ùn ứ thôi. Bình thường á là cái con phố này nó đông lắm. Đông, thứ nhất là khách địa phương, thứ hai là du lịch rất là nhiều. Mình vào đây với cái khung giờ gọi là quá là muộn đi. Đấy. Khi mà đi vào đây thì vẫn thấy vẫn còn khá người đây chứ. Con phố này thì cũng là một trong 2 con phố mà khách du lịch Việt Nam khi mà đến đây thì sẽ được dẫn đến. Vào trong này thì mọi người sẽ gọi là thưởng thức ẩm thực là chính, ăn uống, trải nghiệm những cái món ăn của Trung Quốc, những cái món đồ ăn, đồ uống của Trung Quốc, và gọi là xem những cái chương trình về văn hóa nghệ thuật được biểu diễn ở một cái quảng trường ở trong này. Mango. Đây là một cửa hàng bán chắc là những cái món liên quan đến vải, đến xoài là chính. Không ngờ đi vào đây thì vẫn còn thấy có những người chơi đấy. Tôi nghĩ rằng là giờ này đóng cửa rồi cơ. Đây là trang phục để chúng ta có thể là thuê này, sau đó là chụp hình này. Đấy, những cái bạn nữ khi mà đến đây thì mặc những trang phục này chụp ảnh sẽ rất là đẹp.
Ở trong này, lần trước Linh nhớ là ở trong này thì phải có một cái nơi gọi là một cái quảng trường ở trên kia. Đúng rồi, không biết có phải bên này không. Đúng rồi, họ sẽ tổ chức những cái chương trình kén rể vui chơi trên kia. Tuy nhiên là bây giờ thì không phải giờ đó nữa rồi. Đây có các bạn nữ đang nhảy này, rất là xinh xắn này. Đó, các bạn này thì có lẽ là đang tập duyệt cho một cái chương trình nào đó. Bình thường sẽ thấy các bạn nữ đứng ở trong những cái gọi là những cái lồng như thế này để các bạn ấy múa những cái trang phục truyền thống, hoặc là làm một cái gì đó ở trong đó để thu hút khách du lịch. Hình ảnh này là hình ảnh gọi là bát mì ốc Liễu Châu, hình ảnh của mì ốc Liễu Châu, một cái biểu tượng của thành phố Liễu Châu, Quảng Tây. Ở đây thì đồ ăn, đồ uống thì nó cũng đa dạng lắm. Những cái món ăn đặc sản của tỉnh Quảng Tây này hoặc là những cái món đồ uống khác. Đó, thưa quý vị khán giả, việc Linh di chuyển đến đây nó mất quá là nhiều thời gian. Vậy nên là khi mà đến đây thì đã không còn đông vui nhộn nhịp để chia sẻ những hình ảnh nó hay hơn đến cho quý vị khán giả rồi. Sáng mai thì Linh còn một chuyến đi đến với gọi là thành phố Quý Châu, thành phố Quý Dương của tỉnh Quý Châu, Trung Quốc nữa. Và cái chuyến đi đó thì vào sáng sớm, vậy nên là bây giờ Linh sẽ phải quay trở về khách sạn thôi. Từ đây mà để về đến khách sạn của Linh cũng rất là xa, hơn 10 km cơ. Và cái con đường đó là con đường Linh xem trên bản đồ. Còn cái việc mình di chuyển thực tế thì biết đâu mình lại lạc như lúc nãy thì mất cả tiếng đồng hồ chỉ đi trong cái quãng đường khoảng vài km như vậy. Đó. Tập này thì Linh cũng mang tính là giới thiệu những cái địa điểm mà liên quan đến du lịch để chia sẻ đến quý vị khán giả là chính thôi. Và trong này thì đã có hai cái địa điểm du lịch nổi bật tại thành phố Nam Ninh rồi. Đó là con phố này, Nam Ninh Trì Dạng, cũng như là con phố Tam Ngõ Nhị Hẻm. Theo bản thân Linh thấy thì Tam Ngõ Nhị Hẻm sẽ vui hơn bởi vì là nó sẽ vui, sẽ đẹp và sẽ phong phú hơn. Còn con phố này thì mang tính về văn hóa cũng nhiều, tuy nhiên là phải đi đúng giờ cơ. Đó. Cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi video, và hy vọng rằng là trong những tập tới thì quý vị khán giả vẫn còn tiếp tục đồng hành cùng Linh để chúng ta ngắm nhìn một cái thành phố khác, đó là thành phố Quý Dương thuộc tỉnh Quý Châu, một trong những tỉnh nghèo nhất của Trung Quốc, để xem là đời sống ở đó thì như thế nào. Cảm ơn quý vị khán giả rất là nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại.